Trợ duyên thầy Minh Tuệ, gia đình ông trùm bất động sản bị đe dọa, lộ bí mật gia thế khủng và uẩn khúc đằng sau việc các YouTuber bị sờ gáy. Kính chào quý vị khán giả. Liên tiếp những tình tiết gây sốc xoay quanh hành trình của thầy Thích Minh Tuệ và những người trợ duyên đang khiến cộng đồng dậy sóng. Anh Vũ, một doanh nhân có tiếng bất ngờ, tiết lộ gia thế cách mạng khủng khi bị đe dọa, cho đến lệnh yêu cầu xóa video bất ngờ nhắm vào các YouTuber, tất cả như một bức màn bí ẩn cần được vén lên. Điều gì thực sự đang diễn ra? Hãy cùng chúng tôi đi sâu vào bản tin hôm nay để làm sáng tỏ. Đừng quên để lại bình luận chia sẻ ý kiến của bạn và nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những thông tin nóng hổi nhất. Câu chuyện về ông Thân Thành Vũ, một doanh nhân thành đạt, một nhà hoạt động xã hội có tiếng, và quyết định dấn thân vào con đường trợ duyên cho hành trình của Thích Minh Tuệ cùng tăng đoàn tại Malaysia, đang thu hút sự chú ý lớn từ dư luận. Đây không chỉ đơn thuần là một hành động ủng hộ tôn giáo, mà còn là một câu chuyện đầy ắp những giá trị nhân văn, thể hiện rõ tinh thần từ bi hỷ xả của đạo Phật, nơi mà lòng tốt và sự sẻ chia không còn bị giới hạn bởi bất kỳ ranh giới nào. Chúng ta biết đến ông Thân Thành Vũ trên cương vị Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Sao Khuê, Chủ tịch Hội Bất động sản Du lịch Việt Nam, những vị trí cho thấy tầm ảnh hưởng và sự thành công của ông trong lĩnh vực kinh doanh. Nhưng có lẽ, điều khiến nhiều người ngưỡng mộ ông hơn cả lại nằm ở những đóng góp thầm lặng cho cộng đồng thông qua Quỹ Thương Trẻ Thơ và những hoạt động giao lưu, hợp tác quốc tế, như một minh chứng sống động cho việc Phật Pháp bất ly thế gian giác, đạo Phật không tách rời khỏi đời sống, mà luôn đồng hành, soi sáng và hướng con người đến những giá trị tốt đẹp. Thế nhưng, quyết định công khai ủng hộ Thích Minh Tuệ và tăng đoàn của ông Thân Thành Vũ lại vấp phải những sóng gió không ngờ. Ông trở thành mục tiêu công kích của một số cá nhân, nhóm người, với những cáo buộc đe dọa không chỉ nhắm vào cá nhân ông mà còn lan sang cả gia đình. Đây là một nghịch lý đáng buồn, khi mà lòng tốt và sự ủng hộ chân thành lại bị bóp méo, xuyên tạc, trở thành cái cớ để người ta công kích lẫn nhau. Phải chăng trong xã hội hiện đại, đôi khi chúng ta đã quá quen với những toan tính, nghi kỵ mà quên mất đi giá trị của sự tin tưởng và lòng vị tha? Những người này, bằng nhiều cách, đã cố gắng gán ông vào những nhãn mác tiêu cực, liên kết ông với những kênh truyền thông bị xem là có vấn đề. Thậm chí còn dựng lên những kịch bản về việc ông có thể phải đối mặt với án tù nhiều năm. Những hành động này, nếu nhìn từ góc độ Phật giáo, chính là biểu hiện của vô minh và sân hận. Những trạng thái tâm lý tiêu cực khiến con người mất đi sự sáng suốt, đánh mất khả năng nhìn nhận sự việc một cách khách quan, công bằng. Trước những bão tố dư luận, ông Thân Thành Vũ đã chọn cách đối diện trực diện, thẳng thắn. Ông không né tránh, không im lặng, mà lên tiếng làm rõ mọi hiểu lầm, khẳng định lập trường của mình. Ông chia sẻ về truyền thống cách mạng của gia đình, về con đường sự nghiệp mà ông đã lựa chọn, về những đóng góp của ông cho xã hội. Những lời chia sẻ của ông không chỉ là để minh oan cho bản thân, mà còn là để lan tỏa những giá trị tốt đẹp, để nhắc nhở chúng ta về tầm quan trọng của lòng yêu nước, của tinh thần cống hiến, của sự trung thực và trách nhiệm. Ông khẳng định, việc trợ duyên cho Thích Minh Tuệ và tăng đoàn là hành động hoàn toàn xuất phát từ tâm từ bi, mong muốn được gieo duyên lành trên đất khách. Trong đạo Phật, từ bi không chỉ là tình thương yêu đơn thuần, mà còn là sự thấu hiểu, đồng cảm và mong muốn được chia sẻ, giúp đỡ người khác. Hành động của ông Thân Thành Vũ chính là một biểu hiện cụ thể, sinh động của tinh thần từ bi ấy. Ông cũng đặt ra một câu hỏi đầy thách thức: ai chống lại việc này mới thực sự là phản động và phi đạo đức? Câu hỏi này không chỉ là một lời phản biện đanh thép, mà còn là một lời nhắc nhở về đạo lý, về lẽ phải, về những giá trị nhân văn mà chúng ta cần phải gìn giữ. Ông công khai những hình ảnh, những bằng chứng để chứng minh cho những gì mình nói. Đó không phải là sự khoe khoang, mà là một cách để bảo vệ sự thật, để chống lại những luận điệu xuyên tạc, bịa đặt. Trong một xã hội mà thông tin bị nhiễu loạn, mà thật giả lẫn lộn, thì việc dũng cảm đứng lên bảo vệ sự thật, bảo vệ lẽ phải là một hành động đáng được trân trọng. Ông khẳng định, dù có phải đối mặt với bất kỳ khó khăn nào, ông vẫn sẽ kiên định với con đường mình đã chọn. Đây là một tuyên bố mạnh mẽ, thể hiện bản lĩnh, ý chí và niềm tin vào những điều tốt đẹp. Nó cũng là một lời nhắn nhủ đến tất cả chúng ta. Đừng bao giờ từ bỏ niềm tin vào lẽ phải. Đừng bao giờ ngừng đấu tranh cho những giá trị mà mình tin tưởng. Vấn đề xóa video và áp lực truyền thông. Câu chuyện về việc các kênh YouTube lớn, vốn là cầu nối giữa công chúng và hành trình của thầy Minh Tuệ cùng tăng đoàn, đột ngột bị yêu cầu gỡ bỏ hoặc ẩn các video, đã làm dấy lên không chỉ những câu hỏi,
mà còn cả những nỗi niềm trăn trở trong lòng người quan tâm. Phải chăng đây là một phép thử cho sự kiên định của những người làm truyền thông, khi mà ranh giới giữa thông tin và định kiến, giữa sự thật và áp lực trở nên mong manh hơn bao giờ hết? Các kênh như Xuân Lam, Đây Đó Cần Thơ, Trác Du Ký, Đinh Hoàng Nhân không chỉ đơn thuần là những cái tên, mà còn là những người bạn đồng hành, ghi lại từng bước chân, từng khoảnh khắc của một hành trình đầy ý nghĩa. Việc họ phải đối mặt với buổi làm việc kéo dài với cơ quan chức năng ngay sau khi trở về từ Thái Lan như một lời nhắc nhở rằng con đường truyền tải chân lý không phải lúc nào cũng trải đầy hoa hồng. Xuân Lam, một YouTuber được nhiều người yêu mến, đã chia sẻ về quyết định khó khăn, gỡ bỏ hoặc ẩn các video có nội dung không hay liên quan đến thầy Minh Tuệ. Anh chuyển hướng sang các chủ đề về phong cảnh, thiên nhiên, đời sống xã hội. Quyết định này thoạt nghe có vẻ như một sự nhượng bộ, nhưng sâu xa hơn, đó là một sự lựa chọn đầy tỉnh thức. Bởi lẽ, đôi khi im lặng lại là cách tốt nhất để bảo vệ chân lý, để tránh những tranh cãi vô nghĩa, những tổn thương không đáng có. Như lời Đức Phật đã dạy, hận thù diệt hận thù, từ bi thắng hận thù. Đôi khi, sự im lặng, sự khiêm nhường lại mang sức mạnh hơn ngàn lời nói. Trong thời đại mà thông tin lan truyền với tốc độ chóng mặt, vai trò của truyền thông càng trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Nhưng, liệu chúng ta có đang quá mải mê chạy theo những con số, những lượt xem mà quên mất đi giá trị cốt lõi của việc truyền tải thông tin? Đó là sự thật, là sự khách quan, là trách nhiệm với cộng đồng. Các kênh truyền thông, đặc biệt là những ông lớn, cần phải ý thức được sức mạnh của mình. Mỗi thông tin, mỗi hình ảnh, mỗi lời bình luận đều có thể tạo ra những cơn sóng trong dư luận. Vậy nên, thay vì cưỡi sóng theo những xu hướng nhất thời, hãy là ngọn hải đăng soi sáng, dẫn dắt công chúng đến với những giá trị chân thật, bền vững. Đừng để những cơn gió của áp lực, của định kiến làm lung lay ngọn lửa của sự thật. Hãy nhớ rằng, mỗi thông tin sai lệch, dù nhỏ đến đâu, cũng có thể gây ra những hậu quả khôn lường. Nó không chỉ làm tổn thương đến những cá nhân, tổ chức liên quan, mà còn làm xói mòn niềm tin của công chúng vào truyền thông, vào những giá trị mà chúng ta đang cố gắng gìn giữ. Hành trình đến Ấn Độ và vấn đề visa, con đường của nhân duyên. Câu chuyện về lộ trình của các sư khi đi qua Malaysia, một quốc gia dường như không nằm trên con đường ngắn nhất để đến Ấn Độ, đã khơi gợi trong lòng nhiều người một câu hỏi. Phải chăng con đường tâm linh không phải lúc nào cũng là con đường thẳng tắp, mà đôi khi nó là những khúc quanh, những ngã rẽ đầy bất ngờ, nhưng lại ẩn chứa những ý nghĩa sâu xa? Theo chia sẻ từ thành viên trong đoàn, hành trình của thầy không chỉ là một chuyến đi đơn thuần, mà là một quá trình gieo duyên, hoằng pháp trên từng bước chân. Mỗi vùng đất, mỗi con người, mỗi cuộc gặp gỡ đều là một nhân duyên, một cơ hội để lan tỏa ánh sáng của từ bi và trí tuệ. Như một dòng sông, không nhất thiết phải chảy thẳng ra biển, mà có thể uốn lượn qua những cánh đồng, những khu rừng để mang lại sự sống cho muôn loài. Việc đến Ấn Độ, dù là một mục tiêu quan trọng nhưng không phải là tất cả. Bởi lẽ, trên con đường tâm linh, đích đến không quan trọng bằng hành trình. Mỗi bước chân, mỗi hơi thở, mỗi khoảnh khắc hiện tại đều là những bài học quý giá, những cơ hội để trưởng thành, để hoàn thiện bản thân. Tuy nhiên, câu chuyện về visa của thầy Minh Tuệ lại mang đến một góc nhìn khác, một bài học về sự kiên nhẫn, về sự chấp nhận. Đôi khi, những khó khăn, những trở ngại lại là những người thầy giúp chúng ta rèn luyện ý chí, giúp chúng ta nhận ra những giới hạn của bản thân, để từ đó vượt qua chính mình. Visa Ấn Độ của thầy, với những quy định khắt khe, đã trở thành một phép thử cho sự kiên định của thầy và tăng đoàn. Thay vì nản lòng, thầy đã chọn một con đường khác, một con đường có vẻ dài hơn, nhưng lại phù hợp hơn với hoàn cảnh, với tâm nguyện của mình. Đó là con đường của sự tùy duyên, của sự linh hoạt, của sự chấp nhận những gì đang diễn ra. Phước Nghiêm, một người đồng hành của thầy, đã chia sẻ rất chi tiết về những khó khăn trong việc xin visa, nhóm hỗ trợ phía sau và những tiết lộ sức mạnh của tình người để có thể vững bước trên con đường dài. Thầy Minh Tuệ và tăng đoàn không chỉ dựa vào sức mạnh nội tâm mà còn nhờ vào sự hỗ trợ của rất nhiều người. Đó là một minh chứng cho sức mạnh của tình người, của lòng từ bi, của sự đoàn kết. Như một cây cổ thụ, muốn đứng vững trước bão giông cần có một bộ rễ vững chắc, và bộ rễ của thầy chính là những tấm lòng, những bàn tay đang âm thầm ủng hộ, trợ duyên. Đứng sau Phước Nghiêm là một nhóm Phật tử, những người không quen biết nhau từ trước, nhưng lại có chung một tấm lòng, một lý tưởng. Tuy nhiên, câu chuyện cũng cho thấy những góc khuất, những khó khăn trong quá trình làm việc chung. Sự khác biệt về quan điểm, về cách làm, về sự tin tưởng là điều khó tránh khỏi trong bất kỳ một tập thể nào. Nhưng, điều quan trọng là chúng ta có đủ bao dung, đủ thấu hiểu để vượt qua những khác biệt đó, để cùng nhau hướng về một mục tiêu chung hay không.
Vấn đề tài chính và nguyên tắc minh bạch, giữ tâm trong sáng giữa đời thường. Vấn đề tài chính trong bất kỳ lĩnh vực nào luôn là một vấn đề nhạy cảm. Đặc biệt, trong lĩnh vực tâm linh, nó càng trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Bởi lẽ, tiền bạc, nếu không được sử dụng đúng cách, có thể trở thành con dao hai lưỡi, làm vẩn đục đi sự trong sáng của tâm hồn. Những người ủng hộ thầy Minh Tuệ, dù không hề mong cầu lợi ích cá nhân, nhưng vẫn cần phải ý thức được trách nhiệm của mình. Sự đóng góp, dù lớn hay nhỏ, đều cần phải xuất phát từ một tấm lòng trong sáng, từ một tâm nguyện chân thành. Đừng để tiền bạc trở thành một công cụ để kiểm soát, để áp đặt, để thỏa mãn cái tôi của mình. Hành trình của thầy Minh Tuệ và tăng đoàn không chỉ là một hành trình tu tập, mà còn là bài học lớn về nhân sinh, về tình người trong xã hội đầy biến động. Chúng ta, những người quan sát, không chỉ dừng lại ở việc theo dõi thông tin, mà còn học được tinh thần vượt khó, lòng từ bi bác ái, sức mạnh của niềm tin. Như Đức Phật từng dạy, pháp của ta như ngón tay chỉ trăng, đừng chấp vào ngón tay mà quên mất trăng. Câu chuyện về hành trình, về những khó khăn, những người hỗ trợ chỉ là ngón tay, còn mặt trăng chính là giá trị chân thiện mỹ, là tinh thần Phật Pháp mà chúng ta hướng tới. Hành trình của thầy Thích Minh Tuệ, hành trình của niềm tin và sự thật, vẫn đang viết tiếp những trang sử đầy ý nghĩa. Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng chúng tôi. Xin kính chúc quý vị an lạc và mong những điều tốt đẹp sẽ đến với tất cả chúng ta.